Vinhome Hậu Nghĩa vị trí tại thị trấn Hậu Nghĩa, xã Đức Lập Thượng và xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Quy mô lên đến 197 ha. Bao gồm các loại hình sản phẩm, biệt thự đơn lập, biệt thự song lập, căn hộ cao tầng và nhà ở xã hội. Các hướng tiếp giáp của khu đất dự án. Phía Bắc, giáp với khu dân cư trục đường Bào Công. Phía Nam, giáp với khu dân cư trục đường Nguyễn Thị Hạnh. Phía Đông, giáp với khu dân cư xã Đức Lập Thượng. Phía Tây, giáp khu dân cư thị trấn Hậu Nghĩa và khu dân cư trục đường quốc lộ N2. Mọi thông tin chi tiết, vui lòng liên hệ số hotline 0909 987 342 để được booking giữ chỗ.